Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh youtube của mình nha. Mình tên là Tứ. Nay mình sẽ mukbang. Cái này là bánh gì mà? Bánh chú Long phù sa chè lam gốm phù sa nha. Đây. Để mình có đổ ra sẵn rồi, nay mình sẽ ăn. Đang thử mùi vị nó như thế nào nha. Nó dẻo, như kiểu dẻo, mình ăn thử nha. Cái bột nó không có mùi vị nhưng mà cái mùi sa này là mùi ngọt ngọt, nó nghe mùi gừng, có đậu phộng ở trong nữa, thơm. Được. Ghét ăn cái bột này quá. Mời mọi người nha. Ngon quá. Này là mình không có mua, đây là bạn mẹ của mình tặng cho mình. Ông ăn thử. Mình thấy nó thơm mùi gừng nhiều hơn. Với lại nó bị ngọt quá. Ngọt quá chứ ngọt. Nè, mình cột ở đây là mọi người. Để đỡ ba bột. Cái bột này mọi người. Nào, cả đống luôn, mình ăn nhé. Con cháu mình hồi này nó đứng ngó mình ăn hoài. Nè. Cái này như mình biết đó là thà mình ăn không, mình đừng có để bột nó dở quá, ăn không có mùi vị gì à. Không hiểu sao chè mà cũng làm được cái này nữa, chè lam. Nó cho cục đậu phộng đây nè, đây là miếng gừng, đây là bột nó, không biết cái màu xanh là cái gì nữa, nhìn giống rau má quá. Ngon ghê. Khép sắc. Để bên nào mình quay clip mình ăn kẹ cho mọi người coi nha. Ok. Mọi người nhớ đi gì đâu ra mình không biết, nhưng mà đây là bạn mẹ của mình cho mình. Đây là bánh chú Long phù sa chè lam gốm phù sa nha mọi người.